cái video của mọi người nha, mình sẽ tiếp tục làm slime. Thì slime của mình là slime truyền thống nha. Đầu tiên mình cần có keo, màu, nước để tạo mùi thơm ấy. Các bạn có thể dùng nước này để làm slime luôn. Hũ bánh răng để khuấy để được đựng. Tiếp theo là dung dịch viên miệng làm muỗng nha. Đầu tiên mình sẽ cho hồn vô nha, y như đó luôn nha. Theo là mình sẽ cho màu vào. Màu này thì mình có hơi đợt cho nên nó không được nhiều cho lắm ấy. Hôm nay mình màu slime khá là nhiều ấy. Tiếp theo mình sẽ cho nước tạo màu vô. Hồi nãy mình có làm slime ấy, mình pha nước như này, giờ đặt luôn rồi nè mọi người ạ. Mình chưa kịp khuấy luôn ấy. Để cho hai giọt dung dịch cho miệng vô, khuấy nha. Là làm slime truyền thống cho nên nó khá là bở, giống slime Nhật. Lúc đầu mình xem lại mình cũng khá là bất ngờ khi sao mình đâu có pha nước với dung dịch ra miệng đâu mà nó đặt lại nhanh thế. Mình cũng chả biết sao. Làm slime này thì nó không được dẻo nhưng mà nó sẽ không dính tay. Đây. Em sẽ xem lặp lại nha. Nếu các bạn không thích slime bở thì các bạn có thể cho thêm nước vào. Đây rất là dẻo, rất là giống slime Nhật đúng không mọi người? Đây. Ok, nếu mọi người thích video hãy like and subscribe cho kênh của mình nha. Bye bye.